Sau lễ trao giải Hoa ngữ, nhiều ngôi sao đã có một bữa tiệc tối. Mức tiêu thụ trung bình là 79 nhân dân tệ một người, Trần Khải Ca ngồi ở ghế chính. Và nhiều ngôi sao đã nâng ly chúc mừng các nhà lãnh đạo. Lễ trao giải Hoa ngữ, nhiều ngôi sao đã có một bữa tiệc tối, 79 nhân dân tệ một người, nhà hàng đã gây ra cuộc thảo luận sôi nổi. Trần Khải Ca ngồi vững vàng ở ghế chính, Trương Dịch tuyên bố giải nghệ để điều chỉnh địa vị, Hoàng Bột nâng ly để thể hiện sự thông thái của mình. Và bữa tiệc tối trong ngành giải trí giống hệt như việc xây dựng đội nhóm của những người bình thường. Nguồn thông tin, tất cả nội dung được nêu trong bài viết này đều có nguồn thông tin đáng tin cậy. Được nhắc lại ở cuối bài viết. Sau lễ trao giải Hoa ngữ, nhiều ngôi sao đã có một bữa tiệc tối. Mức tiêu thụ trung bình là 79 nhân dân tệ một người, và nhiều ngôi sao đã nâng ly chúc mừng các nhà lãnh đạo. Vào ngày 27 tháng 4, lễ trao giải Hoa ngữ đã được tổ chức tại Sơn Đông. Buổi lễ này đã quy tụ hơn 200 ngôi sao tham dự và đám đông khán giả đã lâu không thấy cảnh tượng sôi động như vậy. Giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất cuối cùng đã thuộc về Trương Dịch. Nhưng thật bất ngờ, Vương Nhất Bác lại được đề cử nam diễn viên chính xuất sắc nhất cho bộ phim E-Hawk. Có thể nói Trương Dịch đang cạnh tranh với Vương Nhất Bác trên cùng một sân khấu. Phong cách vẽ này khiến mọi người cảm thấy khá bất ngờ. Giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất đã thuộc về nữ diễn viên Kỳ Cựu Huệ Anh Hồng, một lần nữa chứng minh được sức mạnh của một diễn viên. Trương Dịch đã giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất lần này, và màn tương tác với Thẩm Đằng trước khi lên sân khấu nhận giải đã khiến cư dân mạng cười không ngừng. Trương Dịch đầu tiên nhìn Thẩm Đằng, sau đó rất buồn cười. Khi phát biểu nhận giải, Trương Dịch tuyên bố sẽ tạm nghỉ đóng phim một thời gian. Những năm gần đây, anh có quá nhiều tác phẩm, rất dễ đánh mất trạng thái tốt nhất của một diễn viên. Đợi đến khi anh điều chỉnh lại bản thân, rồi mới tiếp tục quay phim. Trương Dịch lần thứ 2 giành giải thưởng này, cư dân mạng đã nói thế này. Mọi người bước ra từ Sodia Seoul đều rất xuất sắc. Sau lễ trao giải, một số diễn viên đến từ Thanh Đảo đã tụ tập lại và mời nhiều bạn bè đến dùng bữa tối. Từ những bức ảnh, một số nghệ sĩ bất ngờ thực sự có mối quan hệ riêng tư. Mọi người đã đến Thanh Đảo. Và nơi này lớn như vậy, nên việc uống rượu là điều không thể tránh khỏi. Trên bàn rượu, ai là ông chủ và ai có địa vị cao nhất có thể nhìn thấy ngay. Nhìn vào video do cư dân mạng và vợ cùng Quảng Hổ có địa vị tương đối cao. Ngoài họ ra, còn có những cái tên lớn như Vương Bảo Cường, Chương Tử Di, Hoàng Bột, vân vân. Với nhiều nghệ sĩ như vậy, cộng thêm những người khác, có khá nhiều người có mặt. Có lẽ là quá nhiều người, không có bức ảnh nhóm lớn nào. Nhưng trong bức ảnh, có một cảnh tượng quen thuộc như vậy. Trên bàn ăn, cảnh các ngôi sao nâng ly từng người một thật quen thuộc. Một số cư dân mạng nói rằng làm sao họ có thể ăn như team building của chúng tôi, xếp hàng để nâng ly chúc mừng các nhà lãnh đạo. Tuy nhiên, điều đáng ngạc nhiên nhất không phải là món bánh mì nướng, mà là nhà hàng được các nghệ sĩ này lựa chọn, điều này khá bất ngờ. Theo thông tin trên Internet, mức tiêu thụ trung bình của nhà hàng này là 79 nhân dân tệ. Con số này bị tài sản ròng tương đối cao này. Nhưng có rất nhiều người nổi tiếng trong bữa tiệc tối hôm đó, vì vậy sẽ tốn rất nhiều tiền. Vấn đề giá cả đã được giải quyết và cư dân mạng tò mò không biết ai đang ngồi ở bàn chính. Bởi vì Hoàng Bột là người bản xứ Thanh Đảo nổi tiếng, nên mọi người vô thức nghĩ rằng anh ấy đang ở bàn chính. Nhưng ngoài Hoàng Bột, Trần Khải Ca và vợ anh ấy đều ngồi ở ghế chính. Vì đã đến Thanh Đảo, bia Thanh Đảo là thứ không thể thiếu. Ngoài bia ra, làm sao chúng ta có thể không có rượu vang trắng trên bàn? Một số cư dân mạng đã hỏi câu hỏi này và nói rằng trên bàn có rượu Mao Đài. Khi mọi người đang bận nâng ly và giao lưu, chỉ có Trần Khải Ca bận ăn. Nói về địa vị của Trần Khải Ca, anh ta không cần phải nâng ly với người khác. Anh ta có nhiều tác phẩm trong tay như vậy, có lẽ đó là bác đứng sau Trần Khải Ca và nâng ly với anh ta.
Có vẻ như ngành giải trí cũng cần học hỏi cách thức của thế gian. Danh sách đề cử giải thưởng Hoa ngữ là bất ngờ. Vương Nhất Bác đánh bại các diễn viên kỳ cựu. Cuộc chiến giành giải nam diễn viên xuất sắc nhất hậu 2000 bắt đầu từ trước. Khi danh sách đề cử giải thưởng Hoa ngữ lần thứ 20 của Trung Quốc năm 2025 được công bố, toàn bộ ngành giải trí trong nước đã ngửi thấy hơi thở thay đổi. Trong danh sách ứng cử viên nam diễn viên xuất sắc, tên của Vương Nhất Bác được liệt kê cùng với nhiều diễn viên quyền lực. Chàng trai trẻ 25 tuổi này đã hoàn thành tác động lên cơ cấu giải thưởng truyền thống với 3 tác phẩm. Trong A Vô Danh, anh vào vai ông Diệp, một công nhân ngầm kiên nhẫn và sắc sảo. Chỉ cần liếc mắt cũng có thể khiến khán giả cảm nhận được sự khủng hoảng của dòng chảy ngầm. Trong A Vua Bầu Trời thử nghiệm dùng mạng sống đo bầu trời xanh. Khắc sâu lòng nhiệt huyết của những người lính và sự kiên trì của những người làm nghề hàng không vào từng lỗ chân lông. Và Trần Thạc trong A Hot E đã hoàn toàn phá vỡ hình tượng màn ảnh trước đây của anh, chàng trai chạy quanh trong thế giới khiêu vũ đường phố, khiến vô số khán giả khóc và cười trong rạp chiếu phim. Anh ấy giống như một miếng bọt biển, có thể hấp thụ mọi chi tiết. Hoàng Bột, người đã hợp tác với iHot E bình luận. Cảnh quay hậu trường cho thấy Vương Nhất Bác sẽ luyện tập một cảnh ngã 27 lần và không dừng lại cho đến khi đầu gối bị bầm tím. Sự tận tụy gần như hoang tưởng này đã khiến nhân vật Trần Thạc trở thành đứa trẻ ngốc nghếch sống động nhất trên màn ảnh rộng vào năm 2025. Trong ngành giải trí ngày nay, nơi dữ liệu là tối quan trọng, Vương Nhất Bác đã chứng minh rằng anh không phải là bong bóng giao thông với kết quả phòng vé của mình. King of the Sky 1,27 tỷ và Hot E1 56 tỷ, tổng doanh thu phòng vé của 3 bộ phim đã vượt quá 3,7 tỷ và kết quả này tự động dập tắt mọi nghi ngờ. Điều thú vị hơn nữa là 3 tác phẩm này đều đạt điểm cao 7, 8, 8, 1, 8, 4 trên Đao Bần. Đạt được thành tích kép về doanh thu phòng vé và danh tiếng. Một số người trong ngành chỉ ra rằng hiện tượng Vương Nhất Bác đang viết lại hệ thống đánh giá diễn viên. Khi các nghệ sĩ cùng độ tuổi vẫn còn lo lắng về vị trí tìm kiếm nóng, anh đã xây dựng một bức tường thành 4 bức tường về phim ảnh phim truyền hình chương trình tạp kỹ giá trị thương mại. Việc được đề cử giải thưởng Hoa ngữ đưa Vương Nhất Bác đến ngã ba đường của sự thay đổi trong ngành. Cạnh tranh với anh trên cùng một sân khấu là những trụ cột của thời đại trung sinh, như Trương Dịch và Ngô Kinh, cũng như những người dẫn đầu thế hệ mới. Sự kiện trọng đại này của 3 thế hệ già, trung niên và trẻ trong cùng một khung hình chỉ chứng minh sức sống của thị trường phim Trung Quốc. Thật thú vị! Trong một cuộc bình chọn, bạn nghĩ Vương Nhất Bác có nên giành giải thưởng không? Do một diễn đàn điện ảnh và truyền hình nào đó khởi xướng, 62% khán giả đã chọn đề cử là khẳng định. Còn chiến thắng phụ thuộc vào may mắn. Đằng sau thái độ lý trí này là kỳ vọng của khán giả về sự phát triển lành mạnh của hệ sinh thái diễn viên. Như khán giả đã nói, chúng ta không cần tạo ra thần thánh, nhưng chúng ta cần thấy rằng mọi diễn viên đều đang phá vỡ vùng an toàn. Mùa giải hối hả và nhộn nhịp cuối cùng cũng sẽ qua. Nhưng sự nghiệp diễn xuất của Vương Nhất Bác mới chỉ bắt đầu. Theo những người trong cuộc, anh đã từ chối hơn chục lời mời tham gia chương trình tạp kỹ và thay vào đó. Hoạt động dòng chảy ngược này khiến mọi người nhớ đến việc Hồ Ca lựa chọn du học tại Hoa Kỳ khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Trong thời đại phát triển và suy thoái nhanh chóng này, Vương Nhất Bác đã hoàn thành một cuộc lột xác tuyệt đẹp với 3 bộ phim. Trong khi các ngôi sao nổi tiếng vẫn còn lo lắng về sự chuyển mình, anh đã khắc sâu chữ diễn viên vào DNA của mình. Có lẽ như anh đã nói trong một cuộc phỏng vấn, tôi không muốn bị định nghĩa, tôi chỉ muốn được tái sinh trong mọi vai.